Mày không ký đúng không? Được, vậy mày bước ra khỏi cái nhà này ngay lập tức. Tao coi như chưa từng đẻ ra loại con gái nhẫn tâm, chỉ biết giữ của cho riêng mình như mày. Tôi đứng lặng người giữa phòng khách, nhìn má mình đang rung lên vì giận dữ. Trên bàn là tờ giấy sang tên quyền sử dụng đất mà bà đã ép tôi ký suốt 3 tiếng đồng hồ qua. Tôi nhìn sang phía anh trai và em gái. Hai người họ, kẻ thì nhìn lên trần nhà, người thì bấm điện thoại. Tuyệt nhiên không một ai dám nhìn thẳng vào mắt tôi. Nhưng tôi biết, họ đang đợi. Họ đợi cái gật đầu của tôi để chia chác căn nhà mà tôi đã đổ 12 năm thanh xuân, làm lụng vất vả từ sáng sớm đến đêm khuya ở xứ người để gửi tiền về xây dựng. Má có bao giờ thực lòng coi con là con của má chưa? Giọng tôi run rẩy, không phải vì sợ, mà vì một nỗi thất vọng đến cùng cực. Má tôi không trả lời, bà chỉ cầm lấy chiếc bình hoa trên bàn, ném mạnh xuống chân tôi. Tiếng gốm sứ vỡ tan tành, như chính sợi dây liên kết cuối cùng trong lòng tôi lúc này. Chào các cô chú, anh chị và các bạn đang lắng nghe. Tôi tên là Cẩm, năm nay tôi 32 tuổi. Cái tên Cẩm nghe có vẻ sang trọng, gấm vóc, nhưng cuộc đời tôi lại chẳng hề lấp lánh như cái tên ấy. Tôi sinh ra và lớn lên ở một vùng quê nghèo ven sông Tiền. Nhà tôi có 3 anh em, anh cả tên là Minh, tôi là đứa thứ hai, và dưới tôi là cô em út tên Thảo. Trong một gia đình đông con ở vùng quê ngày ấy, chuyện thiên vị dường như là một thứ luật bất thành văn mà những đứa trẻ như tôi buộc phải chấp nhận. Nhưng có lẽ chén nước nhà tôi không chỉ có bên đầy bên vơi, mà nó còn bị đổ hẳn về một phía. Anh Minh là con trai trưởng, là niềm tự hào và là người nối dõi của cả dòng họ, nên hiển nhiên anh được hưởng mọi sự ưu tiên. Còn em Thảo là con út, lại xinh xắn, khéo ăn khéo nói, nên được má cưng như trứng mỏng. Còn tôi nằm ở giữa, không phải là con trai, cũng chẳng phải út ích để được vỗ về. Tôi giống như một cái bóng trong căn nhà này, chỉ được gọi tên khi có việc cần làm, khi cái bếp hết củi hay khi lu nước ngoài sân đã cạn. Tôi còn nhớ năm tôi 10 tuổi, má đi chợ về mua được 2 chiếc banh tiêu thơm phức. Bà đưa một cái cho anh Minh, một cái cho em Thảo. Tôi đứng nép sau cánh cửa, nhìn hai anh em ăn ngon lành mà nước miếng cứ chực trào ra. Má nhìn thấy tôi, bà chỉ lạnh lùng bảo, con lớn rồi, nhường cho các em, đợi đến Tết má mua cho cái áo mới. Cái đợi đến Tết ấy kéo dài mãi cho đến tận 10 năm sau, tôi vẫn chưa thấy chiếc áo mới nào của riêng mình. Toàn bộ quần áo tôi mặc đều là đồ cũ xin của chị họ, hoặc là những bộ đồ bạc màu má sửa lại từ đồ của anh Minh. Tôi đã quen với việc mình là người thừa, quen với việc phải ăn cơm cháy dưới đáy nồi để nhường phần cơm trắng bên trên cho anh và em. Năm tôi 20 tuổi, khi bạn bè cùng lứa bắt đầu mơ về giảng đường đại học, thì má gọi tôi lại và bảo, nhà mình nghèo, không nuôi nổi 3 đứa đi học, thằng Minh cần cái bằng để sau này làm cán bộ, thằng Thảo nó còn nhỏ, phải học cho hết ngành truyền thông, quản trị ở trên thành phố, để sau này ngồi văn phòng máy lạnh cho sướng thân. Con chịu khó đi làm xa vài năm, kiếm tiền gửi về nuôi anh và em, sau này về nước, má bù đắp cho. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Truyện Người Ta. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Chúc quý vị xem truyện vui vẻ. Vì 2 chữ bù đắp đó, tôi đã lặn lội sang xứ người, làm việc 12 tiếng một ngày trong những xưởng may công nghiệp lạnh lẽo. Tôi chắt bóp từng đồng xu lẻ, không dám mua một chiếc áo ấm tử tế, không dám ăn một bữa ngon. Mỗi tháng, cứ có lương là tôi gửi phần lớn về nhà. Nhưng tôi không gửi hết cho má. Tôi gửi một phần vào tài khoản riêng đứng tên mình và một phần gửi về để má chi tiêu, nuôi anh Minh học nghề và nuôi Thảo học đại học trên thành phố. Nhiều người hỏi, tôi đi làm thuê sao mà đứng tên được cả đất cả nhà? Thật ra, tôi không khờ đến mức giao phó toàn bộ thành quả lao động của mình cho người khác. Trong một lần về phép năm tôi 26 tuổi, tôi đã dùng số tiền tiết kiệm bấy lâu để mua mảnh đất này. Lúc đó, tôi lấy lý do là con đứng tên để sau này lỡ có chuyện gì còn có cái để mà xoay sở làm ăn. Và má tôi lúc ấy vì muốn tôi tiếp tục quay lại nước ngoài làm việc gửi tiền về nên đã đồng ý. Sau đó, tôi tiếp tục gửi tiền về để má giám sát thợ xây căn nhà 2 tầng khang trang này. Má tôi luôn đinh ninh rằng dù tôi đứng tên nhưng bà là má, bà muốn quyết định thế nào mà chẳng được. 12 năm trôi qua, tôi gửi về không biết bao nhiêu tiền.
Số tiền đó đủ để má tôi sửa sang nhà cũ cho anh Minh, lo cho anh ấy cưới vợ và đóng học phí suốt 4 năm đại học chuyên ngành marketing cho Thảo, cùng tiền sinh hoạt phí đắt đỏ trên thành phố. Tôi cứ nghĩ sự hy sinh của mình sẽ được ghi nhận, nhưng tôi đã lầm. Ngày tôi bước chân về nước sau hơn một thập kỷ bôn ba, không có một mâm cơm chào đón, không có những cái ôm ấm áp như tôi hằng tưởng tượng. Thứ đón đợi tôi là một danh sách những khoản nợ của anh Minh do làm ăn thua lỗ và sự đòi hỏi của em Thảo về một chiếc xe tay ga đời mới để đi làm cho sang chảnh, phù hợp với cái mác dân văn phòng thành phố. Má tôi nhìn tôi, câu đầu tiên bà nói không phải là "Con có mệt không?" mà là "May quá mày về rồi Cẩm ơi, anh mày đang nợ người ta 500 triệu vì hùng vốn làm ăn bị lừa. Con xem có khoản tiết kiệm nào không thì đưa má xử lý trước cho nó, không người ta đến làm loạn cái nhà này thì khổ." Tim tôi thắt lại. 500 triệu, đó là tất cả số tiền tôi định dùng để ổn định cuộc sống sau bao năm vất vả. Tôi đã từ chối. Và đó là lúc cuộc chiến âm ỉ bắt đầu. Suốt 3 tuần tôi ở nhà, thay vì một bữa cơm đoàn viên, tôi chỉ nhận lại sự lạnh nhạt, những lời đay nghiến và những toan tính ép uổng. Đỉnh điểm là buổi chiều hôm nay, anh Minh lại tiếp tục vướng vào nợ nần. Lần này số tiền lên đến hàng tỷ đồng do dính vào những trò đỏ đen. Má tôi không còn cách nào khác. Bà ép tôi phải ký tên vào đơn sang tên căn nhà cho bà để bà mang đi thế chấp ngân hàng, lấy tiền trả nợ cho anh trai. "Cẩm, má nói lần cuối, mày có ký không?" Giọng bà giờ đây lạc đi, không còn chút tình mẫu tử nào. Tôi nhìn vào mắt bà, lần đầu tiên trong đời tôi thấy mình quyết liệt đến thế. "Con không ký, căn nhà này là tài sản duy nhất của con. Nếu má muốn giúp anh Minh, má hãy bảo anh ấy tự đi mà làm lụng mà trả. Con không thể tiếp tục nuôi những kẻ lười biếng trên mồ hôi nước mắt của con nữa." Anh Minh lúc này mới lên tiếng, giọng đầy mỉa mai. "Cô đừng có kể công, tiền cô gửi về cũng là từ tiền ba má cô nuôi cô lớn mới có sức mà đi làm chứ. Giờ gia đình gặp khó khăn, cô định phủi tay à? Đúng là loại con gái tuyệt tình, chén nước đổ đi rồi có khác." Tôi cười nhạt. Chén nước đổ đi? Phải, có lẽ trong mắt họ, tôi chưa bao giờ là một thành viên thực sự của gia đình này. Tôi chỉ là một công cụ kiếm tiền. Được thôi, tôi hít một hơi thật sâu. Nếu má đã nói không có đứa con này, thì từ nay về sau, con cũng sẽ không làm phiền lòng má nữa. Căn nhà này đứng tên con sẽ rao bán ngay ngày mai. Số tiền bán được, con sẽ dành một phần gửi má để phụng dưỡng tuổi già. Phần còn lại, con sẽ cầm đi. Từ nay về sau, ai làm nấy chịu, ai nợ nấy trả. Má tôi sững sờ. Bà không ngờ đứa con vốn dĩ cam chịu, bảo gì nghe nấy như tôi, lại có thể thốt ra những lời dứt khoát đến vậy. Bà định lao vào tát tôi thêm một cái nữa, nhưng tôi đã kịp né tránh. Thảo đứng cạnh đó, nãy giờ im lặng, bỗng gào lên. "Chị Cẩm, chị nhẫn tâm vừa thôi, chị bán nhà rồi má ở đâu? Em ở đâu? Em vừa mới đi làm, lương 3 cọc 3 đồng, chị định để em ra đường ở à?" Tôi nhìn em gái mình, đứa em mà tôi từng nhịn ăn nhịn mặc để gửi tiền về cho nó mua sách vở, váy áo. Em cũng đã ra trường, đã có việc làm rồi Thảo à. Tay chân em lành lặn, có học thức, sao em không tự lo cho mình và lo cho má? Hay bấy lâu nay, các người đã quen sống trên sức lao động của tôi rồi, nên giờ thấy làm người bình thường khó quá. Tôi quay lưng bước về phòng, bắt đầu thu dọn hành lý. Chỉ có vài bộ quần áo và những giấy tờ quan trọng. Căn nhà này tuy đẹp, tuy rộng, nhưng sao tôi thấy nó lạnh lẽo quá. Khi tôi xách vali ra đến cửa, tiếng khóc than của má tôi lại vang lên sau lưng, nhưng lần này nó không còn làm tôi mũi lòng nữa. Tôi bước ra màn đêm đang dần buông xuống, lòng nhẹ tênh nhưng nước mắt cứ thế trào ra. Tôi 32 tuổi, chưa có gia đình riêng, chưa có sự nghiệp ổn định và giờ đây là không còn nơi để gọi là nhà. Nhưng các bạn biết không, ngay khoảnh khắc ấy, tôi chợt nhận ra rằng thà là một người dư thừa ở ngoài xã hội, còn hơn là làm một kẻ thừa thải ngay trong chính tổ ấm của mình. Đứa thương, đứa ghét, hóa ra ranh giới lại mỏng manh và tàn nhẫn đến thế. Nhưng cuộc đời tôi, từ giây phút này, sẽ không còn phụ thuộc vào cái chén nước đầy vơi của bất kỳ ai nữa. Mày dám đem cái bảng bán nhà treo lên cổng hả? Tao nói cho mày biết, cái nhà này là của dòng họ này, không tới lượt một đứa con gái đã đi biền biệt 10 mấy năm như mày về đây mà làm càng đâu. Anh Minh gào lên.
tay lăm lăm chiếc xẻng đào đất, định lao vào đập nát cái tấm bảng gỗ tôi vừa đóng trước cổng. Tiếng quát tháo vang động cả một khúc sông yên tĩnh vào buổi sáng sớm. Mấy người hàng xóm đang đi chợ, người thì dắt xe đạp, kẻ thì bưng rổ rau, tất cả đều dừng lại, giáo giác nhìn vào sân nhà tôi. Họ sầm sì, người thương tôi thì thở dài, người thích hóng chuyện thì ghé sát tai vào hàng rào kẽm gai để nghe cho rõ. Tôi đứng đó, không lùi lại một bước nào. Trong tay tôi là chiếc điện thoại đã bật sẵn chế độ quay phim. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh trai mình, cái người mà tôi đã từng nhịn từng miếng thịt, dành dụm từng đồng bạc lẻ gửi về để anh ấy có tiền học nghề, tiền cưới vợ. Anh Minh, anh bình tĩnh lại đi. Tôi nói rồi, căn nhà này đứng tên tôi mua đất bằng tiền của tôi, xây nhà cũng bằng mồ hôi nước mắt của tôi. Anh có giỏi thì tự đi mà làm lụng mà trả nợ, đừng có ở đó mà cậy quyền làm anh để chiếm đoạt tài sản của em gái mình. Cái đồ con gái hỗn hào. Má ơi, má ra mà xem nó định tống cổ cả nhà mình ra đường này. Anh Minh quay vào nhà gọi má, giọng rung lên vì vừa giận vừa đuối lý. Thưa các cô chú, các bác đang nghe chuyện, có lẽ mọi người sẽ trách tôi sao mà cạn tàu ráo máng với người thân đến thế. Nhưng ở trong chăn mới biết chăn có rận. 12 năm tôi ở xứ người, có những đêm mùa đông giá rét, tay chân tôi nứt nẻ vì làm việc quá sức. Tôi gọi điện về nhà chỉ để nghe một câu an ủi. Vậy mà má tôi chỉ hỏi, tháng này có làm tăng ca không con? Gửi thêm vài triệu để anh Minh mày đổi cái xe cũ quá người ta cười cho. Không một lời hỏi thăm tôi ăn uống ra sao, có khỏe không? Bà Liễu, má tôi, bước ra từ trong nhà. Bà không còn khóc lóc như tối qua nữa. Gương mặt bà đanh lại, đôi mắt hằn lên những tia nhìn sắc lẹm. Bà nhìn tôi như một kẻ thù, chứ không phải đứa con gái bà đã mang nặng đẻ đau 9 tháng 10 ngày. Cẩm, mày cất cái bảng đó đi. Tao nói cho mày biết, mày có đứng tên sổ đỏ hay sổ gì đi chăng nữa, thì cái đạo làm con mày cũng không được cãi lời má. Tao đã hứa với người ta rồi, cái nhà này sẽ dùng để lo liệu việc cho anh mày. Mày mà bán, tao không thiết sống trên đời này nữa cho mày vừa lòng. Tôi nghe mà cay đắng tận tâm can, lại là chiêu bài dùng sự an nguy của bản thân ra để ép buộc. Bao nhiêu năm qua, tôi đã quá quen với cảnh này. Cứ mỗi lần tôi định có ý kiến gì trái ý bà lại than thân trách phận hoặc dọa sẽ làm điều dại dột. Nhưng lần này, lòng tôi đã hóa đá. Má định không thiết sống nữa, vậy má có nghĩ đến lúc tôi ốm đau một mình bên xứ người, không có một đồng dính túi vì gửi hết về cho má, con cũng đã từng tuyệt vọng đến nhường nào không? Lúc đó má ở đâu? Má đang bận sắm vàng cho chị dâu, bận lo cho em Thảo đi học đúng không? Em Thảo từ trong nhà đi ra, tay vẫn cầm chiếc gương nhỏ. Nó biểu môi, giọng điệu đầy vẻ học thức của một dân văn phòng thành phố. Chị Cẩm ơi, chị đi nước ngoài nhiều nên bị tiêm nhiễm cái lối sống cá nhân rồi. Ở Việt Nam mình, anh em như thể chân tay, chỉ có tiền thì chị phải lo cho anh, cho em chứ. Chị bán nhà rồi, sau này em lấy chồng, người ta nhìn vào thấy nhà gái tan đàn xẻ nghé, em biết giấu mặt vào đâu. Em mới đi làm, lương 3 cọc 3 đồng, chị định để em và má ở đường ở hả? Tôi nhìn Thảo, đứa em gái tôi đã từng yêu thương nhất. Năm nó đi học đại học trên thành phố, mỗi tháng tôi đều gửi thêm 5 triệu đồng tiền riêng để nó chi tiêu cho bằng bạn bằng bè. Vậy mà giờ đây, nó đứng đó trách tôi làm nó mất mặt. Thảo à, nếu em thấy xấu hổ vì có một người chị phải bán nhà để tự cứu lấy đời mình, thì em cứ việc cắt đứt liên lạc với chị. Còn tiền học 4 năm qua của em, chị coi như tiền làm từ thiện. Nhưng căn nhà này, chị bán chắc chắn. Vừa dứt lời, anh Minh lao đến, giật lấy tấm bảng gỗ trên tay tôi và bẻ gãy làm đôi. Anh ta chỉ vào mặt tôi. Mày không bán được đâu, tao đã giữ chìa khóa cổng, tao cũng sẽ báo với chính quyền là nhà này đang có tranh chấp, để xem đứa nào dám bát xác đến đây mua. Tôi mỉm cười, một nụ cười mà chính tôi cũng thấy lạ lắm. Anh cứ giữ chìa khóa đi. Anh nghĩ anh làm đơn tranh chấp mà chính quyền thụ lý chắc. Đất tôi đứng tên, tiền từ tài khoản tôi chuyển về xây nhà có sao kê rõ ràng. Khách mua nhà là người quen biết rõ cơ ngơi này từ lâu rồi. Anh có khóa cửa thì ngày mai tôi dẫn ra phòng công chứng ký giấy được. Còn sổ đỏ tôi đã gửi ở văn phòng luật sư rồi. Tôi cũng đã liên hệ với một đơn vị môi giới chuyên nghiệp. Họ sẽ làm việc theo đúng pháp luật. Còn anh Minh, những người anh nợ tiền, họ sắp tìm đến tận đây rồi đấy.
tôi vừa thấy mấy người lạ mặt đứng ở đầu ngõ hỏi thăm nhà mình. Nghe đến đây, mặt anh Minh bỗng tái mét. Cơn giận hung hăng lúc nãy biến mất, thay vào đó là sự sợ hãi tột độ. Má tôi cũng run cầm cập, bà nắm lấy tay áo tôi. Con nói sao? Tụi nó đến rồi hả? Cẩm ơi, cứu anh mày đi con. Tụi nó nói không có tiền là tụi nó làm chuyện không hay với thằng Minh đó. Tôi gỡ tay má ra, lùi lại phía sau. Đó là chuyện của anh Minh, không phải của con. Con đã cứu anh ấy quá nhiều lần rồi. 32 tuổi đầu, con chưa có lấy một ngày sống cho riêng mình. Hôm nay, con sẽ đi. Tôi xách chiếc vali đã chuẩn bị sẵn, bước ra phía cổng. Anh Minh định ngăn lại, nhưng tiếng xe máy gầm rú từ đầu ngõ khiến anh ta giật mình, vội vàng chạy vào trốn sau cánh cửa nhà. Tôi bước ra đường, nắng sớm của vùng quê bắt đầu gay gắt. Tôi không biết mình sẽ đi đâu, nhưng tôi biết mình không thể ở lại đây thêm một phút giây nào nữa. Phía sau tôi, tiếng chửi bới của má và tiếng than vãn của em Thảo vẫn còn văng vẳng. Tôi đi bộ ra bến phà. Ngồi trên phà, nhìn dòng nước sông Tiền đỏ nặng phù sa, tôi thấy lòng mình trống rỗng đến lạ kỳ. Tôi nhớ lại những ngày đầu tiên sang nước ngoài, tôi đã hứa với lòng mình rằng sẽ làm việc thật chăm chỉ để mang lại cuộc sống tốt đẹp cho cả nhà. Tôi đã làm được, nhưng cái cuộc sống tốt đẹp ấy lại chính là thứ hủy hoại tình cảm gia đình. Đúng lúc đó, điện thoại tôi có tin nhắn, là từ một số máy lạ. Chào chị Cẩm, tôi là người bên văn phòng môi giới. Có một khách hàng đang rất quan tâm đến căn nhà của chị. Người này đã ưng vị trí từ trước và sẵn sàng trả giá cao hơn mức chị đưa ra nếu có thể làm thủ tục ngay trong tuần này. Chị thấy thế nào? Tôi nhìn màn hình điện thoại, nước mắt rơi lã chã xuống mặt kính. Giá cao ư? Có bao nhiêu tiền cũng không mua lại được một gia đình đúng nghĩa. Nhưng có lẽ đây là sự giải thoát duy nhất cho tôi lúc này. Tôi trả lời tin nhắn. Đồng ý, hãy tiến hành các thủ tục nhanh nhất có thể. Khi phà cập bến bên kia, tôi bước lên bờ, cảm giác như mình vừa bước qua một ranh giới của cuộc đời. Tôi sẽ lên thành phố, thuê một căn phòng nhỏ, tìm một công việc và bắt đầu học cách yêu thương bản thân mình, điều mà suốt 32 năm qua tôi đã lãng quên. Nhưng cuộc đời vốn không êm đềm như vậy. Khi tôi vừa ổn định chỗ ngồi trên chuyến xe khách lên thành phố, một cuộc điện thoại khác gọi đến. Giọng nói bên kia đầu dây run rẩy, là chị dâu của tôi, vợ anh Minh. Cẩm ơi, cứu chị với. Má mày, bà ấy nghí quẩn rồi. Bà ấy nằm liệm ra đấy, không biết gì nữa. Người ta đang đưa bà ấy đi bệnh viện rồi. Mày về ngay đi, không thì không kịp mất. Tim tôi như ngừng đập. Dù lòng đã tổn thương sâu sắc, nhưng tin dữ về má vẫn như một nhát dao đâm xuyên qua mọi rào cản phòng thủ của tôi. Tôi phải làm sao đây? Quay lại để tiếp tục vòng lặp cũ, hay mặc kệ để mang danh là đứa con bất hiếu khiến má gặp chuyện chẳng lành? Bác sĩ đâu? Bác sĩ ơi, cứu má tôi với. Bà ấy mà có mệnh hệ gì thì tôi không sống nổi đâu. Tiếng anh Minh gào khóc thảm thiết vang vọng khắp hành lang bệnh viện huyện ngay khi tôi vừa bước chân tới. Tôi đứng ở phía xa, nhìn bóng lưng anh ta đang vật vã bên cửa phòng cấp cứu. Lòng tôi không một chút gợn sóng. Nếu là 10 năm trước, có lẽ tôi đã lao vào, khóc lóc và sẵn sàng dâng hiến tất cả để đổi lấy sự bình an cho má. Nhưng 12 năm lăn lộn ở xứ người đã dạy cho tôi một bài học đắt giá. Nước mắt không phải lúc nào cũng chảy ra từ sự đau lòng, đôi khi nó là công cụ của sự diễn xuất. Nhiều người sẽ trách tôi sao mà đa nghi với cả người thân, nhưng các bạn ơi, tôi đã về nước được gần 3 tuần rồi. Trong 3 tuần đó, tôi không hề ăn trắng mặt trơn. Tôi âm thầm quan sát và nhận ra anh Minh đã nướng sạch số tiền tôi gửi về vào những sòng bạc trực tuyến. Tôi cũng biết em Thảo chẳng hề đi làm ở công ty nào cả. Nó chỉ trưng diện rồi đi chơi với hội bạn con nhà giàu để tìm mối gả vào nhà hào môn. Chính vì thấy trước viễn cảnh này nên từ tuần trước tôi đã bí mật mang sổ đỏ lên thành phố, gửi vào văn phòng luật sư và liên hệ với bên môi giới. Tôi đã chuẩn bị sẵn một lối thoát cho mình vì tôi biết ngày mà họ dồn tôi vào chân tường chắc chắn sẽ đến. Và buổi chiều hôm qua chính là giọt nước tràn ly. Chị Cẩm, chị còn mặt mũi mà vác xác đến đây à? Thảo nhìn thấy tôi, nó lập tức lao tới, đôi mắt đỏ hoe nhưng cái nhìn thì đầy hằn học. Nó không hỏi tôi một câu xem tôi đi đính thế nào,
Nó chỉ quan tâm đến việc tôi là thủ phạm khiến má phải nhập viện. Má vì chị mà nghĩ quẩn, bà ấy mà không tỉnh lại thì chị là đứa con bất hiếu nhất cái thế gian này. Tôi nhìn Thảo, rồi nhìn sang anh Minh đang lấy tay lau nước mắt, nhưng đôi mắt cứ lấm lét nhìn cái túi xách tôi đang cầm. Tôi hiểu, họ không đợi má tỉnh lại, họ đang đợi cái gật đầu và số tiền tiết kiệm còn lại của tôi. Thảo, anh Minh, hai người bớt diễn kịch đi. Má đang ở trong, tôi sẽ vào gặp bác sĩ để hỏi tình hình. Còn việc bán nhà, tôi nói lại một lần cuối, không có gì thay đổi cả. Tôi bước thẳng vào phòng trực của bác sĩ. Sau 5 phút trao đổi, tôi bước ra với gương mặt thật bình thản. Bác sĩ nói, má tôi chỉ bị hạ đường huyết và suy nhược do xúc động mạnh. Hoàn toàn không có chuyện bà làm điều dại dột với bản thân như lời chị dâu nói qua điện thoại. Hóa ra, đó chỉ là một cái bẫy để kéo tôi quay về. Tôi tiến lại gần giường bệnh khi má đã tỉnh lại. 3 năm đó, gương mặt có phần nhợt nhạt, nhưng đôi mắt vẫn quắc thước khi nhìn thấy tôi. Bà không hỏi tôi một lời, chỉ thều thào. Mày ký giấy chưa? Tôi ngồi xuống chiếc ghế cạnh giường, nắm lấy bàn tay gầy gộc của má. Bàn tay này đã từng dắt tôi đi qua những ngày nghèo khó, nhưng cũng chính bàn tay này đã đẩy tôi đi biệt xứ 12 năm để phục vụ cho sự thiên vị của bà. Má à, con đã nói chuyện với bác sĩ rồi, má không sao cả. Và con cũng nói luôn, căn nhà đó con đã nhận tiền cọc của người ta rồi. Ngày mai con sẽ đi công chứng. Cả căn phòng bệnh bỗng chốc lặng ngắt như tờ. Anh Minh đang ngồi gọt trái cây, bỗng làm rơi cả con dao xuống sàn nhà. Thảo thì há hốc mồm, không tin nổi. Mày dám? Mày bán nhà rồi thì anh mày trốn đi đâu cho thoát nợ? Mày định để nó bị người ta xử lý sao? Bá tôi bật ngồi dậy, giọng nói không còn chút vẻ gì là người đang ốm. Anh Minh có tay có chân, anh ấy phải tự chịu trách nhiệm với những gì mình gây ra. Con đã gửi về hơn 3 tỷ đồng trong 12 năm qua. Số tiền đó đủ để cả nhà mình sống sung túc cả đời, không phá tán. Con không còn nợ nần gì cái nhà này nữa má à. Anh Minh lao đến, định nắm lấy cổ áo tôi, nhưng tôi đã nhanh chóng lùi lại. Tôi giơ chiếc điện thoại lên, giọng đanh thép. Tôi đã báo với bảo vệ bệnh viện và công an xã về việc tôi bị đe dọa. Anh cứ việc động tay động chân, tôi sẽ cho anh vô khám ngồi trước khi chủ nợ tìm đến. Sự quyết liệt của tôi khiến anh ta khựng lại. Anh ta bắt đầu xuống nước, chuyển sang giọng cầu khẩn. Cảm ơn, anh xin cô. Anh lỡ dại một lần này thôi. Cô cho anh xin 500 triệu. Anh trả dứt nợ, rồi anh đi làm thuê trả lại cho cô sau. Anh thề đó. Một lần này, đây là lần thứ 5 anh nói câu đó trong vòng 3 tuần tôi về nước rồi anh Minh ạ. Tôi quay sang nhìn má. Con sẽ gửi má 200 triệu để má dưỡng già. Số tiền đó con sẽ gửi vào ngân hàng. Má cứ để đó sinh lãi, cộng thêm tiền gốc rút ra tiêu dần phòng khi ốm đau. Còn căn nhà, con bán để lấy tiền mua một căn chung cư nhỏ trên thành phố cho riêng con. Con cũng cần có cuộc sống của mình. Bà Liễu cười cay đắng, nụ cười méo mó trên gương mặt già nua. 200 triệu, mày đi 10 mấy năm trời, giờ mày bố thí cho tao 200 triệu, rồi mày phủi đích đi à? Đồ con gái bất hiếu, tao thà không có đứa con như mày. Tôi đứng dậy, chỉnh lại vạt áo. Trái tim tôi lúc này không còn đau nữa. Nó chỉ còn sự rỗng rãnh đến tận cùng. Vâng, nếu má đã nói vậy, thì con cũng không còn gì để luyến tiếc. Chút nữa con sẽ đóng toàn bộ viện phí cho má. Sau hôm nay, con sẽ đổi số điện thoại. Tôi bước ra khỏi phòng bệnh giữa những lời chửi bới thậm tệ của má và những lời mạt sát của em anh. Đi dọc hành lang bệnh viện, tôi thấy mình như một kẻ vừa thoát khỏi một nhà tù không song sắt. Nhưng các bạn biết không, khi tôi vừa ra đến cổng bệnh viện, tôi nhìn thấy một nhóm người lạ mặt đang đứng tụ tập quanh xe của anh Minh. Một người trong số đó cầm một xấp giấy tờ, gương mặt đầy vẻ hung tợn. Tim tôi đập nhanh một nhịp. Tôi biết, đó là những người đòi nợ. Nếu tôi bỏ đi lúc này, liệu họ có làm gì má tôi không? Hay đây lại là một màn kịch khác do anh Minh sắp đặt để diễn cho tôi xem?
Tôi đính khựng lại bên gốc cây phượng già. Một bên là sự tự do mà tôi hằng khao khát. Một bên là sợi dây thâm tình dù đã muỗn nát nhưng vẫn còn vương vấn. Tôi phải làm gì đây? Tôi nói cho các người biết, cái xe này hay căn nhà đó không có tên thằng Minh. Các người muốn siết nợ thì cứ tìm đúng người mà đòi. Đừng có làm loạn ở đây, kéo tôi báo công an ngay lập tức. Tôi bước ra từ phía sau gốc cây phượng, giọng nói đanh thép khiến đám người bặm trợn đang đứng vây quanh anh Minh và em Thảo phải khựng lại. Anh Minh thấy tôi như thấy cứu tinh. Anh ta định lao tới nắm lấy tay tôi, nhưng tôi đã lạnh lùng tránh đi. Đám đòi nợ nhìn tôi, một gã xăm trổ đầy mình, tay cầm sắp giấy nhận nợ bước lên phía trước, gằn giọng. Cô là ai mà dám xen vào chuyện này? Thằng Minh nó ký giấy nợ, nó bảo căn nhà 2 tầng ở đầu ngõ là của nó, sắp tới nó bán đi trả nợ cho tụi tôi. Cô đừng có xía vào không lại rước họa vào thân. Tôi bật cười, một nụ cười chua chát. Tôi lấy trong túi xách ra bản sao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và căn cước công dân của mình, giơ thẳng trước mặt bọn chúng. Các người nhìn cho kỹ đi. Tôi là Cẩm, chủ sở hữu duy nhất của căn nhà đó. Anh Minh chỉ là người ở nhờ. Anh ta không có quyền dùng tài sản của tôi để bảo lãnh cho bất kỳ khoản nợ nào. Hợp đồng bán nhà tôi cũng đã ký xong. Tiền đặt cọc đã nằm trong tài khoản của tôi. Nếu các người còn quấy rối gia đình tôi tại bệnh viện, tôi sẽ giao toàn bộ bằng chứng các người đe dọa tống tiền cho cơ quan chức năng. Lũ người kia nhìn nhau, vẻ mặt bắt đầu lộ rõ sự bối rối và giận dữ. Gã cầm đầu quay sang tát mạnh vào mặt anh Minh một cái, khiến anh ta ngã dúi dụi xuống đất. Mày dám lừa tụi tao hả Minh? Nhà của em mày mà mày dám bảo là nhà của mày. Được lắm, hôm nay tao tha cho mày vì ở đây đông người. Nhưng từ mai mày không trốn được đâu. Đám người đó hầm hố lên xe phóng đi, để lại một bầu không khí im lặng đến đáng sợ. Má tôi lúc này cũng đã được Thảo dìu ra tới cổng bệnh viện, chứng kiến toàn bộ sự việc. Bà nhìn anh Minh đang ôm mặt khóc lóc, rồi lại nhìn tôi với ánh mắt đầy thù hận. Mày vui chưa Cẩm? Mày làm cho anh mày bị đánh, làm cho cả cái nhà này nhục nhã giữa bàn dân thiên hạ, mày mới vừa lòng đúng không? Tôi nhìn má, cảm thấy trái tim mình giờ đây như đã chai sạn hoàn toàn. Những lời mạt sát của bà không còn làm tôi thấy đau đớn như trước nữa. Má à, đến giờ phút này, má vẫn bảo vệ anh Minh sao? Anh ấy lừa người ta, anh ấy mang cả xương máu của con ra để đánh cược vào những trò đỏ đen, vậy mà má vẫn trách con. Con cứu anh ấy lần này bằng cách nói rõ sự thật, là để anh ấy biết sợ mà dừng lại. Nếu con đưa tiền, anh ấy sẽ lại có lần thứ 6, lần thứ 7. Má định để anh ấy kéo cả nhà mình xuống mồ cùng hay sao? Em Thảo đứng cạnh, mặt mày tái mét vì sợ hãi, nhưng miệng vẫn không quên chì chiết. Chị giỏi rồi, chị có tiền, chị có nhà, nên chị coi thường má, coi thường anh em. Chị tưởng chị làm thế là hay sao? Người ta sẽ cười vào mặt chị là hạng con gái giàu sang mà bỏ mặc gia đình chết đói. Chị không để ai chết đói cả Thảo ạ. Tôi bình thản trả lời. Như đã hứa, chị sẽ gửi má 200 triệu. Số tiền đó đủ để má phòng thân tuổi già ở quê nếu không phải gánh nợ cho anh Minh. Còn em có bằng đại học truyền thông marketing, em có sức trẻ. Em hãy tự đi mà kiếm tiền mua xe, mua áo đẹp. Đừng có đứng đó mà đòi hỏi sự hy sinh từ người khác nữa. Tôi quay lưng, bước thẳng ra phía bến xe, không một lần ngoảnh lại. Tiếng chửi bới của anh Minh, tiếng khóc lóc của má và tiếng dậm chân của em Thảo cứ nhỏ dần rồi mất hút trong tiếng động cơ của những chuyến xe xuôi ngược. Lên đến thành phố, tôi thuê một căn phòng nhỏ trong một khu chung cư bình dân. Số tiền bán nhà sau khi trích lại một phần cho má và đóng thuế, tôi vẫn còn lại hơn 2 tỷ đồng. Tôi dùng một phần số tiền đó để đầu tư vào một cửa hàng bán đồ thủ công mỹ nghệ xuất khẩu, ước mơ mà tôi đã ấp ủ suốt 12 năm qua. Cuộc sống mới của tôi bắt đầu bằng những buổi sáng yên bình, không có tiếng đòi nợ, không có những lời chì chiết, cũng không có gánh nặng phải làm hài lòng bất kỳ ai. Tôi học cách tự nấu cho mình những bữa ăn ngon, học cách chăm sóc bản thân, và lần đầu tiên trong đời tôi thấy mình được thực sự hít thở. 3 tháng sau, chị dâu bí mật gọi điện cho tôi. Chị bảo anh Minh vì không có tiền trả nợ nên đã phải trốn đi biệt tích. Căn nhà cũ của má giờ cũng đã phải bán đi để trả bớt các khoản nợ nhỏ,
Má và em Thảo hiện đang phải đi thuê một gian nhà nhỏ ở cuối xóm. Thảo hiện đang đi làm nhân viên bán hàng cho một siêu thị điện máy, còn má thì hàng ngày ra chợ phụ người ta nhặt rau để kiếm thêm đồng ra đồng vào. Nghe xong, lòng tôi thoáng chút xót xa, nhưng tôi không còn ý định quay về để bao bọc họ thêm một lần nào nữa. Chén nước đã đổ đi, không bao giờ lấy lại được đầy. Sự thương hại sai chỗ chính là liều thuốc độc giết chết sự trưởng thành của những người thân yêu. Tôi đứng trên ban công căn hộ của mình, nhìn xuống dòng người tấp nập của thành phố về đêm. Có lẽ ở đâu đó trong căn nhà thuê chật hẹp ở quê, má tôi vẫn đang trách cứ tôi là đứa con bất hiếu. Nhưng tôi biết nếu không có sự dứt khoát của tôi ngày hôm đó, thì giờ đây cả gia đình sẽ cùng rơi xuống vực thẳm của sự nợ nần và lười biếng. Đứa thương, đứa ghét, hóa ra đó không chỉ là câu chuyện về sự thiên vị của ba má, mà còn là bài học về sự tự lập của mỗi con người. Tôi, Cẩm, người con gái từng bị coi là người dư thừa trong chính căn nhà của mình, giờ đây đã tìm thấy mái ấm thực sự ngay trong tâm hồn mình. Câu chuyện của tôi có lẽ cũng giống như hàng ngàn câu chuyện khác ngoài kia về những chén nước vơi cạn trong mỗi gia đình. Nhưng các bạn ạ, nếu chén nước của bạn có bị vơi, hãy tự mình tìm lấy nguồn mạch để làm đầy nó, thay vì cứ mãi chờ đợi sự ban phát từ một ai đó không biết trân trọng mình. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.